Có những đoạn đời khi con người cảm thấy mình bị đẩy ra ngoài quỹ đạo quen thuộc. Những cánh cửa lần lượt khép lại, các quy luật từng tin cậy bỗng mất hiệu lực và mọi nỗ lực như rơi vào khoảng trống vô định. Đó không chỉ là vài biến cố rời rạc, mà là một trạng thái tổng thể khi dòng chảy hoàn cảnh đi ngược ý chí, khi ngoại lực đồng loạt ép vào nội tâm, giống như thủy triều rút, để lộ phần đáy trần trụi nhất của chính mình. Phản ứng thường thấy là cố gắng hơn, gồng mình hơn, chống trả quyết liệt hơn. Nhưng càng như vậy, con người càng kiệt quệ, bởi họ đang dùng một nguồn lực hữu hạn để đối đầu với một chu kỳ lớn hơn rất nhiều. Chính ở điểm căng này, ý nghĩa thực sự của mệnh đề thời không thuận, đạo phải sâu mới hiện ra. Nó không phải lời an ủi, mà là một nguyên lý vận hành. Khi ngoại cảnh không còn nâng đỡ, toàn bộ sức nặng của tồn tại dồn về phần gốc bên trong. Gốc nông thì gãy, gốc sâu thì không chỉ chịu được, mà còn trở nên vững hơn sau mỗi lần bị ép xuống. Đạo sâu, vì thế không phải khái niệm mơ hồ, mà là một cấu trúc nội tại, có thể cảm nhận như bộ rễ của một đại thụ. Rễ càng ăn sâu, cây càng ít phụ thuộc vào thời tiết bề mặt. Con người cũng vậy, khi phần bên trong đủ sâu, họ không còn bị quyết định hoàn toàn bởi biến động bên ngoài. Họ nhìn thẳng vào khó khăn, nhưng không để nó định nghĩa mình. Độ sâu ấy khởi đi từ trí tuệ, không phải sự tích lũy mẹo vặt hay kiến thức rời rạc, mà là khả năng xuyên qua hiện tượng để thấy quy luật. Khi người khác chỉ thấy thất bại, họ nhận ra một chu kỳ đang chạm điểm cực. Khi người khác hoảng loạn trước mất mát, họ thấy đó là quá trình thanh lọc. Họ không hỏi vì sao mình xui, mà tự hỏi giai đoạn này đang buộc mình buông bỏ điều gì. Cách nhìn ấy làm dịu nỗi sợ, bởi họ hiểu mình không rơi tự do, mà đang đi qua một tiến trình tất yếu. Tuy nhiên, hiểu đúng chưa đảm bảo hành động đúng. Vì vậy, tầng tiếp theo là nhân cách, khả năng giữ vững nguyên tắc ngay cả khi hoàn cảnh không còn thưởng cho sự tử tế. Trong nghịch cảnh, giá trị thật lộ rõ nhất, khi không còn áp lực phải tốt, chỉ còn lựa chọn nội tâm. Người có đạo sâu không giữ đạo đức vì ánh nhìn bên ngoài, mà vì đó là nền móng giúp họ không đánh mất chính mình. Họ chấp nhận thiệt thòi trước mắt để bảo toàn cấu trúc dài hạn của nhân cách, bởi mọi thứ khác có thể xây lại, còn khi đã đánh mất mình, rất khó phục hồi. Sâu hơn nữa là nội lực một sức mạnh lặng lẽ chỉ xuất hiện khi con người học được cách tĩnh giữa biến động. Tĩnh không phải là bất động, mà là không bị cuốn đi. Như đáy đại dương luôn yên dù mặt nước dậy sóng, người có nội lực đủ dày có thể quan sát cảm xúc mà không bị nó điều khiển. Vẫn sợ nhưng không hành động từ sợ hãi, vẫn đau nhưng không để nỗi đau dẫn đến quyết định sai lầm. Chính khoảng lặng đó tạo không gian để trí tuệ và nhân cách vận hành đúng hướng. Khi ba tầng trí tuệ, nhân cách, nội lực được đào sâu và liên kết, một chuyển hóa âm thầm diễn ra. Con người dần ít phụ thuộc vào thời thuận. Họ không cần điều kiện lý tưởng để sống đúng, không cần mọi thứ suôn sẻ để thấy ổn, không cần được thấu hiểu để tiếp tục bước đi. Họ trở thành một hệ thống tự cân bằng, tự nuôi dưỡng, tự điều chỉnh. Một hệ sinh thái khép kín bên trong chính mình. Từ đó, ý nghĩa của nghịch cảnh lộ rõ. Thời không thuận không nhằm đánh gục, mà buộc con người quay về xây dựng cấu trúc nội tại. Nếu cuộc đời luôn thuận, ta sẽ không thấy nhu cầu đào sâu, dễ sống trên bề mặt và phụ thuộc vào điều kiện bên ngoài. Chỉ khi mọi chỗ dựa bị rút đi, câu hỏi cốt lõi mới xuất hiện. Nếu không còn gì để bám, ta còn đứng vững được không? Câu trả lời nằm ở độ sâu của đạo. Vì vậy, thời không thuận, đạo phải sâu không khuyến khích sự chịu đựng thụ động, mà chỉ hướng phát triển đúng. Thay vì dồn năng lượng vào việc đổi hoàn cảnh thứ nhiều khi ngoài tầm kiểm soát, hãy dồn vào việc làm sâu chính mình, thứ hoàn toàn nằm trong tay. Khi đạo đủ sâu, nỗi sợ thời thế giảm dần. Bởi dù dòng chảy đổi hướng ra sao, ta vẫn đứng trên nền tảng của chính mình. Rồi đến lúc nhìn lại, người ta nhận ra, điều cứu họ không phải một cơ hội bất ngờ hay sự trợ giúp từ bên ngoài, mà là những ngày tháng âm thầm đào sâu trong bóng tối, nơi không ai thấy, không ai ghi nhận, nhưng lại định hình toàn bộ sức mạnh để đi qua bão tố mà không vỡ vụn. Trong đời còn có một ngưỡng khó nhận ra, một ranh giới vô hình nơi con người ngừng sống dựa vào điều kiện bên ngoài và bắt đầu vận hành từ cấu trúc bên trong. Phần lớn chỉ nhận ra ranh giới ấy khi bị hoàn cảnh dồn ép đủ sâu, đủ lâu, đủ tĩnh để mọi điểm tựa bên ngoài lần lượt biến mất. Chính trong khoảng trống tưởng như mất mát đó, nếu được đào sâu đúng cách, 3 tầng nền tảng sẽ kết nối lại, tạo thành một trục vững,
mà trước đây chưa từng có. Trí tuệ khi còn nông chỉ giúp thích nghi. Khi đủ sâu, nó thấy quy luật đứng sau hiện tượng, hiểu thuận nghịch chỉ là hai pha của cùng một chu kỳ, và những gì mất đi là sự điều chỉnh của một cấu trúc lớn hơn. Nhân cách khi còn mỏng dễ bị hoàn cảnh điều kiện hóa. Khi được tôi luyện qua những lựa chọn khó, nó trở thành trục cố định, khiến hành vi xuất phát từ chuẩn mực nội tại thay vì phần thưởng bên ngoài. Nội lực, yếu tố quyết định nhất, không phải là sự cứng rắn bề mặt, mà là khả năng chịu áp lực mà không biến dạng. Nó được hình thành khi con người đối diện trực tiếp với sợ hãi, cô độc, mất mát mà không trốn tránh, từ đó tạo ra một khối tĩnh bên trong. Khi ba tầng này hợp nhất, trí tuệ nhìn thấu, nhân cách giữ trục, nội lực giữ vững. Mối quan hệ giữa con người và hoàn cảnh đảo chiều. Trước kia hoàn cảnh chi phối và con người phản ứng, nay con người trở thành trung tâm, còn hoàn cảnh chỉ là dữ liệu đầu vào. Họ không còn hỏi thời có thuận để hành động không, mà hỏi trong thời này mình sẽ hành động thế nào để không trái với đạo của mình. Tự do đạt được không phải là thoát khỏi khó khăn, mà là tự do ngay trong khó khăn. Từ đây, nghịch cảnh không còn là thứ phải tránh, mà là môi trường để tiếp tục đào sâu. Thuận cảnh không còn là thứ phải bám, mà chỉ là một pha của chu kỳ. Con người không còn dập dềnh theo sóng, mà như đáy đại dương. Mọi con sóng đều đi qua, nhưng không thể làm họ lệch khỏi chính mình. Họ tận dụng thời thuận mà không lệ thuộc, đi qua thời nghịch mà không bị phá vỡ. Đó là ý nghĩa rốt ráo. Khi trí tuệ đủ sâu để thấy quy luật, nhân cách đủ vững để không đánh mất mình và nội lực đủ dày để không bị cuốn đi, thì thời thuận chỉ còn là một biến số, còn đạo sâu mới là nền tảng. Không phải ai gặp thời thuận cũng thành công, nhưng người có đạo sâu thì ở thời nào cũng không mất phương hướng, và chính điều đó theo thời gian sẽ dẫn họ đến đúng nơi họ thuộc về.